Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu trong tủ có sẵn thịt gà mà chưa biết làm món gì ngon thì thử làm ngay món này nhé. Chỉ với chút ít thời gian và vài nguyên liệu quen thuộc, mình sẽ có ngay món mặn cho bữa cơm tối của cả nhà. Thịt gà màu nâu đỏ đẹp mắt, ngoài da giòn rất là thấm vị, còn bên trong thịt mềm thơm, ăn với cơm là khỏi chê luôn nha. Còn chờ gì nữa, cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình dùng thịt má đùi, loại này còn da và xương luôn. Phần này mình đã đem rửa sạch với muối và giấm pha loãng, rồi để thiệt ráo nước nha các bạn. Bây giờ mình chuẩn bị vài nguyên liệu nữa. Phần tỏi và hành này mình cắt nhỏ, cho vào cối giã nhuyễn ra. Cắt thêm một ít ớt, cho vào cối giã nhuyễn luôn nè. Bạn nào không ăn cay được thì mình có thể thay thế bằng ớt sừng hoặc bỏ qua ớt cũng được nè. Kế tiếp thì mình đi ướp gà luôn. Cho hết phần hành tỏi giã nhuyễn vào. Thêm 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh nước mắm và một chút xíu bột ngọt. Bạn nào không ăn được bột ngọt thì mình bỏ qua ha. 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều cho thịt gà ngấm đều gia vị. Mình ướp khoảng 30 phút nha. Tiếp theo thì mình đi chiên gà. Cho dầu vừa đủ để chiên áp chảo cho gà săn mặt là được rồi nha các bạn. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới. Chiên gà đến khi da gà vàng lên nè, lên màu như thế này là được rồi ha. Rồi bây giờ mình pha thêm phần nước sốt để rim gà gồm có 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh đường. Khuấy đều cho tan gia vị. Thêm 1 muỗng cà phê bột ớt paprika cho màu lên đẹp nha. Không có thì bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng canh tương ớt hoặc là tương cà. Tiếp đến thì mình dùng một cái chảo sâu lòng rim cho dễ nha. Cho gà đã chiên sơ qua chảo này. Đổ hết phần gia vị ướp gà lúc nãy còn trong thố vào luôn nha. Thêm nước sốt đã pha sẵn. Thêm vào 200ml nước dừa hoặc là nước lạnh. Để lửa nhỏ vừa và mình đậy nắp rim gà trong 10 phút đầu. Trong quá trình rim thì nhớ trở mặt phần thịt gà để phần nước sốt được thấm đều nha các bạn. Sau khi gà đã mềm, mình mở nắp và rim cho nước cạn bớt. Còn lại một ít như thế này là được nha. Phần thịt gà lên màu đẹp mắt thơm quá các bạn ơi. Mình trình bày ra đĩa, thêm một chút nước sốt và tiêu nữa cho thơm nè. Da gà có màu nâu đỏ, giòn dai rất là ngon. Thịt gà mềm, thấm gia vị. Nước sốt sánh quyện hấp dẫn, chan với cơm sẽ rất ngon đấy.
Mình cắt thử ra nè. Gà có vị mặn ngọt vừa phải, thịt rất mềm luôn, ăn với cơm là hết ý. Người lớn hay trẻ nhỏ đều thích. Cùng mình làm món này để đổi vị cho bữa cơm gia đình các bạn nhé. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.